tôi từng nghĩ mình còn rất nhiều thời gian, rằng cuộc đời dài lắm, đủ để trì hoãn những giấc mơ, đủ để chờ một ngày nào đó mới bắt đầu sống thật sự. Nhưng rồi tôi xem mưa đỏ và mọi thứ trong tôi thay đổi. Bộ phim kể về 81 ngày đêm khốc liệt tại thành cổ Quảng Trị năm 1972. Những người lính trẻ, phần lớn là sinh viên, đã rời giảng đường để khoác lên mình màu áo lính. Họ không có thời gian để chuẩn bị, không có cơ hội để quay đầu. Họ chiến đấu, họ hy sinh, và họ sống một cuộc đời rực rỡ trong những ngày ngắn ngủi nhất. Tôi nhớ mãi một câu thoại trong phim. Cả bà Tam Sơn còn, thành cổ còn. Một lời tuyên thệ, một niềm tin, một lý tưởng sống khiến tôi phải tự hỏi. Mình đang sống vì điều gì? Từ bộ phim ấy, tôi rút ra 3 bài học để phát triển bản thân không phải bằng sách vở, mà bằng máu xương và sự tỉnh thức. 1. Sống có lý tưởng. Cường, nhân vật chính, từ bỏ cơ hội du học để ra chiến trường. Anh không sống vì bản thân, mà sống vì điều lớn hơn mình. Tôi nhận ra nếu không có lý tưởng, ta dễ bị cuốn trôi bởi những thứ nhỏ nhặt. Lý tưởng là kim chỉ nam, là thứ khiến ta đứng vững khi mọi thứ xung quanh lung lay. Tôi viết ra lý tưởng sống của mình, giúp người khác sống tốt hơn mỗi ngày. Từ đó, tôi bắt đầu chia sẻ những bài học, những trải nghiệm thật của bản thân lên mạng xã hội. Sau đó, tôi nhận được hàng trăm tin nhắn cảm ơn từ những người xa lạ. Có người nói nhờ bài viết của tôi, họ đã vượt qua trầm cảm. Tôi không còn sống chỉ cho mình nữa, tôi sống để tạo giá trị. 2. Kiên cường trước nghịch cảnh. 81 ngày dưới mưa bom, họ vẫn không lùi bước. Còn tôi, chỉ một lời chê bai cũng khiến tôi muốn bỏ cuộc. Tôi học được rằng, phát triển bản thân không phải là lúc mọi thứ thuận lợi, mà là khi ta dám đứng lên giữa những điều không như ý. Tôi từng thất bại trong một dự án khởi nghiệp. Thay vì trốn tránh, tôi viết lại toàn bộ quá trình, phân tích sai lầm và chia sẻ công khai. Nhờ đó, tôi nhận được lời mời hợp tác từ một người từng đọc bài chia sẻ đó. Dự án mới thành công ngoài mong đợi. Tôi không còn sợ thất bại, tôi học cách biến nó thành tài sản. Và trân trọng hiện tại. Trong phim, có cảnh người lính viết thư cho mẹ giữa tiếng pháo. Tôi đã bật khóc, vì tôi nhận ra mình đã quên nói lời yêu thương với người thân quá lâu rồi. Ta cứ nghĩ mình còn thời gian, nhưng thật ra mỗi ngày trôi qua là một ngày không thể lấy lại. Từ đó, tôi bắt đầu gọi điện cho mẹ mỗi tuần. Không phải để hỏi han gì lớn lao, chỉ để nói, con nhớ mẹ. Mẹ tôi nói, chưa bao giờ thấy tôi trưởng thành như bây giờ. Mối quan hệ gia đình trở nên gần gũi hơn, và tôi cảm thấy bình yên hơn mỗi ngày. Kết thúc, Mưa đỏ không chỉ là một bộ phim, nó là lời nhắc. Sống sao cho xứng đáng với những người đã hy sinh để ta được sống. Nếu bạn đang tìm kiếm động lực để phát triển bản thân, hãy bắt đầu từ hôm nay. Đừng đợi đến khi chỉ còn 81 ngày để sống. Nếu bạn thấy video này chạm đến trái tim mình, hãy đăng ký kênh Tài Vận 68 để không bỏ lỡ những bài học thực tế, giá trị sống và tư duy thành công mỗi tuần. Hãy like, bình luận, chia sẻ để lan tỏa giá trị đến nhiều người hơn. Và nhớ bạn xứng đáng với một cuộc đời có ý nghĩa.